sao mày ngủ hoài vậy mất? Mất rồi mất. Dậy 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 dậy. Mày ngủ hoài vậy? Đi mua rượu coi. Hả? Đi mua tao không chơi rượu coi. Uống rượu hoài đi anh. Thì tao buồn trời mưa tao uống rượu. Thôi đừng có uống nữa mà. Cái gì mày nói gì mày nói gì? Mày nói kêu mày, mày kêu ai đừng uống. Mày nói mày tin mày nói một cái đập chai rượu vô đầu con chết thì ta chỗ cho mày vừa lòng không? Không, tao là con ngục. Đập đầu con chết cho mày hạ dạ mày hả? Tao đập đầu mày chết à. Mày đi mua rượu. Mày đi mua rượu. Đi mua rượu tao cho mày. Hả? Lì à? Sao mày lì à? Bây giờ tao nói chuyện nhỏ nhẹ mày không nghe. Mày để tao dùng vũ lực với mày phải không? Hả? Lên lên bà lộn, đừng có nhậu nhạc nữa. Xin cái gì? Lên lên, con vợ con rồi đó. Mày đi mày. Sao hồi xưa mày bỏ nhà mày theo tao được? Bây giờ tao kêu mày đi nước ra khỏi cửa. Mày mua cho tao chai rượu thôi mày mua không được hả? Mày nói gì? Mày nói tao hết thương vợ thương con hả? Sao? Mày không hả mày? Mày tưởng tao thương yêu mày hả? Không có đâu con. Tại vì tía của mày ngày xưa chuyên gia chửi má của tao nên tao ghét. Tao dụ dỗ mày, tao lấy mày để tao hành hạ mày á. Mày hiểu không? Hả? Hả mày con ngu? Đi mua rượu tao mày! Đây! Con Mót ơi. Con mới về hả? Ôi, con về với tía nè tía. Sao con ra nông nổi này? Trời, con gặp đầu xin lỗi tía. Tại con không nghe lời tía. Con nghe lời dụ dỗ của anh Lượng. Con bỏ tía, bỏ em rồi mà con đi. Bây giờ con xin lỗi tía. Tía cho con đường sống đi quay về với tía nha tía. Đừng buồn con nha tía. Nha tía ơi, con khổ quá. Thôi được rồi, con về đây là tía mừng rồi. Mọi chuyện bỏ qua đi. Thời gian qua con sống cực khổ lắm tía ơi. Anh Lượm thay đổi tính nết, học đòi gái gú, đánh đập vợ con, làm bao nhiêu tiền anh cũng nướng vô chiếu bạc hết. Ngay cả anh Su Su anh cũng muốn con bán đi cho người ta. Thế ơi tía ơi, con xin lỗi tía mà tía. Tía là lỗi cho con nha tía. Tía đừng có giận con nữa tía. Thôi được rồi, được rồi. Con về với tía là tía mừng rồi. Con về với tía là tía mừng rồi. Mót ơi, con về là tía mừng rồi. Mót ơi. Con gặp đầu xin lỗi. Thôi đi con. Mót ơi. Trời ơi, tía lỗi cho con.